Bộ phim truyền hình mới, Hoàng gia, của Thành Nghị đã ra mắt với dàn diễn viên ấn tượng sánh ngang với những bộ phim kỳ ảo trước đó, làm dấy lên kỳ vọng. Danh sách phim cổ trang cuối năm của Iki dự kiến sẽ ra rạp, Hồ Linh, Quyền Vương, của Thành Nghị dự kiến lên sóng vào tháng 10, trong khi Đường Chiều, Trường An, của Dương Húc Văn trở lại vào tháng 11 với phong cách kinh dị đậm chất Trung Hoa. Liệu hai bộ phim mới này có thể kế thừa thành công của những bộ phim tiền nhiệm? Danh sách phim cổ trang năm 2019 của Iki bao gồm 3 tác phẩm ăn khách đã đề cập trước đó: Hải Dương, Tỷ Ca, tháng 9, và Cặp đôi hoàn hảo, tháng 10, cùng với hai bộ phim mới dự kiến lên sóng trong năm nay. Đầu tiên là Hồ Linh, Quyền Vương, với sự tham gia của Thành Nghị và Lý Nhất Đồng, dự kiến khởi chiếu vào cuối tháng 10, được quay vào năm ngoái. Bộ phim kể về câu chuyện của Vương Toàn Phúc Quý, người được huấn luyện thành vũ khí, và niềm tin vững chắc của anh vào việc bảo vệ thế giới với sự giúp đỡ của tinh linh nhện thanh đồng. Bộ phim mới của Thành Nghị, Quyền Vương, đã ra mắt và dàn diễn viên của nó sánh ngang với các bộ phim tiên hiệp trước đó, làm dấy lên kỳ vọng. Cáo Linh ghép đôi, Quyền Vương, đã trở thành hit ngay từ khi chưa lên sóng, vượt mốc 300 triệu lượt xem. Cặp đôi Thành Nghị và Lý Nệ Đồng là một cặp đôi hoàn hảo, ngoại hình và diễn xuất của họ đều xuất sắc. Liệu bộ phim tiên hiệp này có thể đảo ngược thất bại của phần trước? Buổi ra mắt vào tháng 10 sẽ tiết lộ sự thật và những bình luận của khán giả sẽ quyết định thành công của nó. Ai trong chúng ta ngày nay còn tin vào một bộ phim tiên hiệp ăn khách ngay cả trước khi lên sóng vào năm 2024? Vậy mà thật kỳ diệu khi Cáo Linh ghép đôi, Quyền Vương, một bộ phim thậm chí còn chưa chính thức ra mắt, đã bùng nổ trên thị trường giải trí và trở thành ngôi sao ngay trước mắt mọi người. Đừng nhắc đến nữa, ngay cả mèo cũng phải ngước nhìn khi tin tức này nổ ra. Với lượt xem tăng vọt lên 300 triệu, và Trình Nghị thậm chí còn chưa nhắc đến, Weibo đã trở thành một nhà hàng lẩu. Với đà này, thật đáng tiếc nếu bạn là một DJ đang rình rập ngành giải trí mà không xem qua. Vấn đề là, đang có tin đồn rằng Hồng Nguyệt của Dương Mịch và Trúc Các bên sông Hoài của Lưu Thi Thi đều thất bại, khiến nhiều người xem cảnh báo về khả năng Vương Quyền cũng sẽ thất bại. Chẳng phải đây là một thảm họa ngay từ đầu sao? Vậy mà các nhà sản xuất lại huênh hoang khoe khoang về một bộ phim ra mắt mạnh mẽ vào giữa tháng 10 và tuyên bố bất kỳ ai tham gia cũng sẽ nổi tiếng như vậy. Liệu đây là sự tự tin hay chỉ là sự kiêu ngạo? Hãy gác chuyện đó sang một bên và thảo luận sau. Trước hết, hãy nói rõ, bộ phim thậm chí còn chưa lên sóng mà đã gây sốt rồi. Cứ tưởng tượng xem sự huênh hoang đó thế nào. Thành Nghị đích thân thủ vai Vương Tuyền Phú Quý, lính nhà họ Vương. Vẻ ngoài cuốn hút bẩm sinh của nhân vật này chắc chắn sẽ gây sốt, và DNA, đẹp trai cộng thanh thoát, của anh đã đưa nhiều người hâm mộ của bộ phim gốc trở lại. Nữ diễn viên chính Lý Nhất Đồng thậm chí còn bị chế giễu là có thể chất lạnh, khiến cô có phần gượng gạo khi thu hút người xem trực tuyến. Nhưng với một cái liếc mắt và diễn xuất xuất sắc của cô, khán giả đã thốt lên: tôi lại tin vào điều đó một lần nữa. Sự ăn ý giữa hai nhân vật mạnh mẽ đến mức có thể cảm nhận được ngay cả qua màn ảnh. Thêm vào đó là nam phụ Quách Tuấn Thần, nữ phụ Hà Thụy Tiên và một loạt diễn viên cổ trang, đẹp trai khác. Dàn diễn viên vô cùng hùng hậu, giống như một ván PUBG. Ai sẽ là người thất bại thảm hại? Ngay cả các nhân vật phụ cũng quen thuộc đến mức bạn tự hỏi liệu họ có phải là cựu sinh viên của khóa đào tạo diễn viên phụ vàng hay không. Với thể loại phim truyền hình này, ngay cả những ông già ở Đông Bắc Trung Quốc cũng phải học cách ủng hộ CP này. Trong số tài nguyên, độ nổi tiếng, kỹ năng diễn xuất, ngoại hình hay sự cường điệu, yếu tố nào là chưa đủ? Nhưng cư dân mạng không hề ngu ngốc, họ chỉ bị tổn thương bởi Nguyệt Hồng Trương và Hoài Thủy Trúc Các. Các bạn đều đã nghe câu nói, xe này ngã, xe kia ngã, bài học cho xe sau. Ai dám nói đây không phải là một ý tưởng hay, nhưng ekip sản xuất rất tự tin, và cốt truyện rất rõ ràng. Tất cả phụ thuộc vào việc mối lương duyên trời định giữa hai gia tộc và ba người này có thể chinh phục được khán giả hay không. Đừng để sự cường điệu kéo dài 3 ngày rồi lại bị một loạt bình luận suýt xoa. Nói thì lạ, nhưng những năm gần đây Thành Nghị đã làm mưa làm gió trong thể loại cổ trang kỳ ảo, trở thành gương mặt đại diện cho phim truyền hình ăn khách ở bất cứ nơi nào anh đến. Ai cũng nín thở, tự hỏi lần này anh có tiếp tục không? Những bộ phim mới của Lý Nhất Đồng thường có phần thiếu khách, nhưng kết quả vẫn khá tốt, luôn sắc sảo, dí dỏm. Lần này, cô vào vai một linh hồn nhện với đôi mắt trong veo, ngoại hình và thần thái đỉnh cao đến mức khiến người ta phải tự hỏi liệu có phải hiệu ứng đặc biệt đã được thêm vào hậu trường hay không. Nói về Quách Tuấn Thần, cả ngoại hình lẫn diễn xuất của anh ấy đều đỉnh cao. Trang phục cổ trang của nữ thứ chính Hà Thụy Tiên cũng vô cùng ấn tượng. Thêm vào đó là những gương mặt quen thuộc như Trương Chí Giao, và nếu bạn đang thiếu phim để xem, dàn diễn viên này sẽ đủ sức kéo bạn đến hết mùa thu. Nhưng con mắt của công chúng lại tinh tường hơn cả kính hiển vi. Câu nói cảnh báo thất bại
từ lâu đã trở thành một phần không thể thiếu trong tâm trí người hâm mộ phim truyền hình. Hai nhà sáng tạo tên tuổi trước đây đã không thể nâng tầm danh tiếng của bộ phim, và giờ họ lại trở lại với một tác phẩm mới. Liệu các nhà đầu tư có đang cố gắng khơi lại quá khứ? Nhưng cốt truyện khá mới mẻ, nó không chỉ đơn thuần là một cặp đôi ngây thơ trong sáng với một vị CEO độc đoán, mà là một mớ hỗn độn của những thế lực con người và ma quỷ, những mâu thuẫn gia đình và sự trưởng thành về mặt cảm xúc. Nếu Bồ Tùng Linh viết nên bối cảnh như thế này, nó đã có thể là một bộ phim 3 phần. Với tổng cộng 30 tập, nội dung mạch lạc và cốt truyện rõ ràng, đây hẳn là một ví dụ điển hình cho thể loại phim cổ tích. Tuy nhiên, liệu nó có thực sự thất bại hay không còn tùy thuộc vào sự ủng hộ của người hâm mộ. CP, suy cho cùng, trong thời đại bùng nổ thông tin, điều gì cũng có thể xảy ra. Anh đấu tranh trong cung điện, tôi đấu tranh trong truyện cổ tích, và những bình luận của cư dân mạng quyết định sự thành công của bộ phim. Bộ phim Vương Quyền có thể nổi tiếng đến mức nào? Điều này không chỉ phụ thuộc vào diễn xuất và ngoại hình của Thành Nghị và Lý Nhất Đồng, mà còn phụ thuộc vào cốt truyện hoàn hảo. Suy cho cùng, bài học từ 2 tập đầu đã rất rõ ràng, chỉ dựa vào những ngôi sao nổi tiếng không phải là điều ngu ngốc. Diễn xuất và ngoại hình chắc chắn rất quan trọng, nhưng nếu cốt truyện quá tệ thì dù màn ảnh có đầy tiên nữ, nó cũng chỉ là một màn trình diễn nhạt nhẽo. Tuy Hồ Ly Tinh là một câu chuyện thành công vang dội, nhưng khả năng hồi sinh của nó lại phụ thuộc vào tầm nhìn sáng tạo và sự tận tâm của đội ngũ sản xuất. Cuộc chiến tiên hiệp Ciencia này không phải là cuộc chiến xem ai lôi cuốn hơn, mà là ai thực sự truyền tải được câu chuyện. Người bình thường nghĩ gì khi xem phim? Các khán giả nữ vùng Đông Bắc thường lẩm bẩm, ngay cả Dương Mịch cũng không cứu vãn được. Lưu Thi Thi lại flop, vậy Thành Nghị làm sao được? Trong khi đó, khán giả trẻ tuổi lại lướt qua bình luận vào đêm khuya, nếu không thì tôi chuyển sang xem Conan. Ai cũng lo sợ bộ phim sẽ thất bại ngay từ đầu. Với một cốt truyện khó đoán như xổ số, không ai biết chắc ai sẽ là người chịu thiệt, nhưng với dàn diễn viên như Thành Nghị và Lý Nhất Đồng, cư dân mạng không khỏi dự đoán, biết đâu lại có người sai. Đó chính là ma thuật của phim tiên hiệp. Càng gây sốt, càng có nhiều người hâm mộ theo dõi. Nếu cốt truyện vững chắc, phim sẽ thống trị màn ảnh chỉ sau một đêm. Nếu phim flop, ngay cả WeChat Moment của nhà bên cũng sẽ xôn xao bình luận. Nhưng nếu chỉ nhìn bề ngoài và nghĩ dàn diễn viên này bất khả chiến bại, bạn chẳng khác nào bà lão bán rau chỉ trông chờ vào vẻ bề ngoài. Một chương trình hay vẫn phụ thuộc vào việc nó có được thực hiện thành công hay không, các nhân vật có được xây dựng tốt hay không, cốt truyện có vững chắc hay không, và liệu nó có thể duy trì được một lượng người hâm mộ đông đảo hay không. Khán giả không còn chỉ là những đứa trẻ 3 tuổi, dán mắt vào màn hình, chờ đợi Hoàng gia ra mắt và liên tục thốt lên, tôi tin rồi, hay, tôi sẽ không bao giờ tin vào phim truyền hình kỳ ảo nữa. Ngành giải trí đã bất ngờ thay đổi hoàn toàn, ai mà ngờ được rằng một chương trình, ngay cả trước khi lên sóng, lại có thể khiến cư dân mạng phấn khích đến mức khó tin. Liệu Hoàng gia có bùng nổ chỉ sau một đêm khi tháng 10 đến? Hay nó sẽ tụt dốc không phanh vì thiếu kịch tính? Ngay cả biên kịch cũng có thể không biết, khán giả mới là người đánh giá thực sự. Về quan điểm đối lập, không chỉ là lời nói suông, nhiều người đã thốt lên, bộ phim này có quá nhiều cái kết dở tệ. Đừng nghĩ việc thay đổi diễn viên chính hay chỉnh sửa hiệu ứng đặc biệt sẽ xoay chuyển được tình thế. Những người khác nhận xét, ngay cả Thành Nghị và Lý Nhất Đồng, những người gánh vác nửa bộ phim cũng vô ích. Truyện tranh không thể lột tả được chiều sâu cảm xúc. Ngay cả những người hâm mộ cuồng nhiệt cũng khẳng định phim tiên hiệp lúc nào cũng chỉ hay lắm, và bạn không tin vì chưa từng khóc trước màn ảnh. Mỗi cuộc tranh luận đều gay gắt như gió đông bắc, khiến đầu óc quay cuồng. Trong khi đó, đội ngũ sản xuất thì tỏ ra bình tĩnh, bề ngoài có vẻ vui vẻ, nhưng sâu thẳm bên trong, họ gần như rụng hết tóc vì lo lắng. Phải hiểu rằng, dạo này, người hâm mộ phim truyền hình giống như giả kim thuật sư. Ngay khi cốt truyện bị phá vỡ hoặc một nhân vật sụp đổ, mọi người đều quay lưng lại với họ. Hãy nghĩ mà xem, các nhân vật chính của 2 phần trước đều là những người xuất sắc nhất, vậy mà họ vẫn bị cốt truyện làm cho vấp ngã. Lần này, với 30 tập nữa, liệu nó có thể trụ vững đến cuối cùng không? Ai có thể đảm bảo nó sẽ không bị chững lại? Đừng để những bình luận biến thành người dẫn chương trình. Xin hãy bỏ mic xuống giữa chừng chương trình. Và rồi, cốt truyện đột nhiên chuyển hướng đầy kịch tính. Ví dụ, Nhện Nhện Thanh Đồng không còn là một mỹ nhân thanh tú nữa, mà bắt đầu hành trình tự cứu rỗi. Mối thù gia tộc của Vương Toàn Phúc và những người khác không chỉ là tình yêu mà còn là chính nghĩa. Các nhân vật đa tầng lớp khiến khán giả dễ lạc lối, và phim truyền hình tiên hiệp có thể trở thành nhà vô địch lướt sóng. Thêm vào đó là hiệu ứng đặc biệt chất lượng cao và những màn chiến đấu chân thực. Danh tiếng của bộ phim có thể thực sự được cứu vãn. Đến lúc này, xung đột bùng nổ và thuyết thất bại được đề cập trước đó biến thành thuyết tát vào mặt. Ai nói nó không thể thành hit lớn, nhưng đừng cho rằng mọi chuyện đều ổn và sẽ không có gì dừng lại.
Mặc dù bộ phim dường như đã giải quyết được vấn đề về độ nổi tiếng và nhân vật, nhưng mối nguy hiểm tiềm ẩn lớn nhất vẫn còn bản chất thất thường của khán giả. Nếu cốt truyện bị chệch hướng, mối quan hệ CP bị thổi phồng quá mức hoặc bầu không khí tiên hiệp trở nên nhàm chán, bộ phim có thể nhanh chóng bị dập tắt bởi những ý kiến trái chiều của ngành giải trí. Quan điểm giờ đây hoàn toàn bị phân cực, một bên là fan cuồng nhiệt hét lên tuyệt vời, còn bên kia là anti-fan lại kêu vậy thôi à. Nền tảng này liên tục phải hứng chịu hàng loạt bình luận, và bất kỳ sự hòa giải nào về cơ bản đều chết yểu, tùy thuộc vào bên nào đang kìm nén. Giờ đây, tôi phải nói, bằng tiếng Trung giản dị vùng Đông Bắc, về dư luận, đừng đối xử với khán giả như những kẻ ngốc. Đối với một bộ phim kỳ ảo, biên kịch và đạo diễn phụ thuộc vào tài năng của họ, dàn diễn viên cần phải mạnh mẽ, và cốt truyện mới là yếu tố then chốt. Ai cũng đang tự hỏi, liệu royalty có thể đảo ngược số phận không? Nhưng quyết định cuối cùng không phải là doanh thu hay diễn xuất, mà là hàng loạt bình luận dồn dập trên màn ảnh. Bạn nghĩ bộ phim này sẽ thành công ư? Hãy giả vờ khen ngợi nó. Thành Nghị thật tuyệt vời, nghệ đồng thật đẹp, biên kịch thực sự là thiên tài. Nhưng nghĩ lại, nếu sức hút của phim chỉ dựa vào một diễn viên chính, chẳng phải người hâm mộ sẽ không thể ngừng xem sao? Tôi chân thành yêu cầu mọi người, xin hãy ngừng chỉ tập trung vào ngoại hình để thu hút lượt xem đi. Thành công lâu dài của một bộ phim vẫn phụ thuộc vào cốt truyện là vua, diễn xuất là nền tảng. Những ưu và nhược điểm đang tranh cãi gay gắt. Hoàng gia có phải là cứu cánh của bộ phim, hay chỉ là một bộ phim thành công nhờ lượt xem rồi lụi tàn? Ai có thể thực sự dự đoán được? Hãy để lại bình luận cho bạn biết, bạn nghĩ một bộ phim giả tưởng dựa vào dàn diễn viên nổi tiếng hay cốt truyện khó nhằn, liệu cặp đôi CP hùng mạnh của Thành Nghị và Lý Nghệ Đồng có thực sự thay đổi bộ phim? Đừng chỉ tin vào các tài khoản tiếp thị và tìm kiếm thịnh hành. Liệu nó có thực sự thành công hay sẽ lại flop? Hãy để lại bình chọn của bạn trong phần bình luận và xem ai có thể khai sáng cho khán giả. Bộ phim Hồ Yêu cho đến nay chỉ là một thất bại hoặc thành công ở mức trung bình, kém xa so với kỳ vọng. Điều này đã dẫn đến xu hướng sụt giảm cả về danh tiếng lẫn kỳ vọng dành cho bộ phim. Hoàng gia được người hâm mộ vô cùng mong đợi, và xét theo trailer, bộ phim xứng đáng để chúng ta cùng chờ xem. Mặc dù sức hút ngôi sao của Thành Nghị đã thu hút được sự chú ý đáng kể, nhưng nó cũng bị soi mói khá nhiều. Lượng người xem đông đảo đảm bảo bộ phim này về cơ bản sẽ tiếp tục là một cú hit. Phần tiếp theo là Đường Chiều Kỳ truyện Trường An, với sự tham gia của Dương Húc Văn và Dương Chí Cương. Phim dự kiến ra mắt vào cuối tháng 11. Bộ phim đang tiến triển cực kỳ nhanh chóng, vừa mới hoàn thành việc quay phim vào tháng 5 vừa qua. Với sự đón nhận nồng nhiệt của hai phần đầu, đây là phần phim duy nhất mà mọi người hy vọng sẽ được tiếp tục.